Không bỏ sót chi tiết nào, Đại tướng Phan Văn Giang cho thấy đẳng cấp của người lính thực chiến. Trong buổi kiểm tra công tác trưng bày, Đại tướng Phan Văn Giang khiến toàn đội nể phục khi trực tiếp cầm từng khẩu súng để kiểm tra kỹ, đến cả khóa nòng. Không chỉ quan sát, ông còn hỏi chi tiết về quy trình bảo dưỡng, sử dụng và thậm chí thử thao tác. Hình ảnh vị bộ trưởng không ngại những chi tiết nhỏ đã thể hiện đẳng cấp của người chỉ huy thực chiến, luôn đặt an toàn và kỷ luật lên hàng đầu, đúng chất một người lính thép của quân đội nhân dân Việt Nam.